Đứa nhóc này thường ăn trộm thức ăn tôi để trước cửa. Sau khi bị tôi bắt được, chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Người nhà của đứa nhóc cố ý bóp méo sự đăng tôi lên mạng, khiến tôi bị tấn công. Nhưng họ không biết tôi là đầu bếp âm phủ. Nhưng món này vốn dĩ không làm cho người ăn. Ăn thức ăn của người chết phải dùng mạng để đổi. Tôi là người đầu bếp âm phủ duy nhất trên thế giới. Đầu bếp âm phủ chính là nấu ăn cho người chết. Cứ đến tối, tôi sẽ đặt thức ăn đã nấu xong ở trước cửa. Đến 12 giờ đêm quỷ môn quan mở, họ sẽ đến ăn những món này. Nhưng gần đây tôi vừa mới đặt thức ăn ngoài cửa, chưa đến nửa tiếng thì đã biến mất. Tất nhiên không thể là người chết lấy đi được, bởi vì thứ mà người chết ăn là sinh khí. Thức ăn bị họ ăn qua sẽ nhạt như nước ốc. Tôi đoán rằng nhất định là người ở trong khu lấy mất. Tôi sống ở một khu chung cư cũ. Để bắt được người lấy trộm thức ăn, ngày nào tôi cũng trốn ở hành lang đúng giờ. Hôm nay thì bị tôi tóm gọn. Có một đứa nhóc hơn 10 tuổi thần bí đi tới. Nó nhìn xung quanh một lượt, thậm chí còn nhòi người lên cửa nghe ngóng động tĩnh. Sau khi chắc chắn không có gì, nó mới cầm thức ăn lên rồi chạy. Tôi vội chạy theo, hét lên bảo nó đứng lại. Thằng bé không chạy nhanh bằng tôi. Không lâu đã bị tôi đuổi kịp. Tôi nhăn mặt, tức giận nói, ngày nào cũng trộm đồ ăn của chị làm gì? Cậu bé đỏ bừng mặt, không phục nói, ai biết đây là đồ ăn của chị? Chị để đồ ăn ở cửa, sao em biết là của chị? Tôi đã bị chọc giận, ngày nào cũng đúng giờ này đến trộm. Con cái à, không ngờ tôi còn chưa nói xong, cậu bé đột nhiên nhảy lên, cắn vào cánh tay tôi. Tôi đau đớn liền đẩy cậu bé ra đất. Cậu bé khóc lớn, khóc đến nỗi kinh thiên động địa, nằm trên mặt đất không ngừng lăn lộn. Lúc sau, một bà già hung dữ đi ra từ thang máy, ai bắt nạt cháu trai tôi? Cậu bé đầy tức giận nhìn tôi. Bà ơi, chính là chị ấy bắt nạt cháu trộm đồ ăn của chị ấy. Đậu Đậu nhìn thấy bà mình thì khóc càng ủy khuất hơn, đôi mắt tam giác đục ngầu của bà ấy cứ nhìn chằm chằm vào tôi. Những món ăn này cô thường để ở cửa. Đậu Đậu của tôi dù gì đã lấy đi rồi, nó cũng tưởng rằng là rác của cô vứt đi. Thấy hai bà cháu này vô lý như vậy, tôi nhếch mép cười. Thực ra cháu bà lấy đồ ăn của tôi cũng được, nhưng điều tôi thực sự quan tâm là rốt cuộc các người có ăn không? Ăn thức ăn của người chết thì phải trả bằng mạng sống. Em không ăn, em không hề ăn đùi gà của chị. Đậu Đậu nói xong, nhưng vừa dứt lời thì bà lão vội vàng bịt miệng cậu bé lại. Em nói em vứt đồ ăn của chị đi, vậy sao em biết bên trong có đùi gà? Tôi hỏi bằng khuôn mặt không biểu cảm. Trên mặt Đậu Đậu và bà lão đều hiện lên chút tội lỗi. Thằng bé bị cô dọa sợ nên nói linh tinh, tối qua nhà tôi cũng nấu đùi gà. Bà lão lập tức xỏ biện, một người trẻ như cô lại gây khó dễ với một đứa bé, đúng là không có chút tình thương nào. Bà lão buộc tội nói, nếu các người thật sự không ăn đồ của tôi làm thì sẽ không bị sao, nhưng nếu các người ăn thì hãy bảo người nhà chuẩn bị hậu sự đi. Trong 7 ngày nữa hai người sẽ chết, tìm người cứu cũng vô ích thôi. Tôi nhún vai nói, cô nguyền rủa bọn ta sao? Bà lão bị tôi làm cho tức giận, đột nhiên âu một tiếng rồi ngã xuống đất, ôm tim rồi kêu đau. Đậu Đậu la hét chỉ vào tôi, chị làm bà em tức giận khiến bệnh tim tái phát rồi. Rất nhanh có hàng xóm nghe thấy tiếng động gọi 120, xe cứu thương đưa bà lão đi. Nhưng tôi vừa nhìn là biết bà ấy giả vờ. Hơn nữa trên mặt hai bà cháu này đầy tử khí, rõ ràng là khuôn mặt của người sắp chết. Nhất định họ đã ăn thức ăn tôi làm. Tôi nghĩ dù sao họ sắp chết rồi, cũng không định tranh cãi với họ nữa. Nhưng tôi không ngờ đêm đó cửa nhà tôi bị phá. Người phá cửa là một người đàn ông trung niên. Hắn cầm một cái búa đập thẳng vào cửa nhà tôi ra một cái hố. Thấy tôi đi ra, biểu cảm trên mặt hắn rất tức giận. Chính cô đã bắt nạt con trai tôi, còn khiến mẹ tôi bị đau tim. Cô còn trẻ, sao lại ác độc như vậy? Trên mặt hắn cũng lộ đầy vẻ chết chóc. Chắc chắn anh ta cũng ăn thức ăn của tôi làm. Xem ra hắn chính là cha của Đậu Đậu. Lúc này sắp 12 giờ đêm rồi. Trong hành lang ngòi bức thường ngày, nhiệt độ đột nhiên giảm xuống 10 mấy độ. Hơi thở của hắn cũng bốc ra khỏi trắng. Bản thân hắn cũng cảm thấy có gì đó không ổn. Sao lạnh vậy chứ? Tôi nhìn chằm chằm vào anh ta. Sắp đến lúc quỷ môn quan đóng lại rồi. Anh ta thấy tôi còn để một ít thức ăn trên sàn nhà, tức giận trực tiếp đạp đổ. Ầm một tiếng, thức ăn vãi ra đất. Cô bị điên rồi, đặt thức ăn ở cửa cả ngày. Đậu Đậu nhà tôi chỉ là một đứa trẻ, nó không hiểu chuyện nên đã lấy đi. Cô còn nguyền rủa cả nhà tôi. Mẹ tôi tức đến nỗi phải đưa vào bệnh viện. Anh ta lắc cái búa trong tay, cho tôi một cái nhìn đe dọa. Tôi thấy dù sao cô cũng là con gái. Như này đi, cô bồi thường cho tôi 5.000 tệ. Tôi vội xua tay, tôi không nhận tiền của người sắp chết. Người đàn ông xui xẻo nghe thấy tôi nói, biểu cảm trên mặt rất khó coi. Hắn nhìn chằm chằm vào tôi, nâng búa lên định đập tôi. Nhưng giây tiếp theo một cơn gió ác thổi qua, anh ta trượt tay, làm rơi cái búa xuống, rơi trúng vào chân hắn. Anh ta đau đến nỗi cắn răng la hét liên tục, nhưng hắn không thấy. Từng khuôn mặt trắng xóa đều ở bên cạnh, nhìn chằm chằm vào hắn. Cuối cùng tôi có lòng tốt gọi xe cứu thương cho anh ta. Anh ta đau đớn được đưa lên xe cứu thương. Tôi nói thầm vào tai anh, cửa hàng tang lễ của nhà bạn tôi gần đây có ưu đãi mua 2 tặng 2, vừa đủ cho gia đình 4 người nhà anh. À đúng rồi, nói tên của tôi sẽ được giảm 20%. Nhìn chằm chằm vào tôi giống như muốn đánh chết tôi.
Tôi bị điện thoại của bạn gọi đến làm cho tỉnh giấc. Tiểu bối cậu bị phốt lên mạng rồi, nhanh lên xem đi. Bạn tốt lo lắng nói tôi biết, thật sự đã bị phốt lên mạng. Người đăng tồi tự xưng là mẹ của Đậu Đậu. Trong bài đăng có ảnh tôi và một đoạn video. Tôi tò mò mở video ra, hình ảnh trong video chính là cảnh tôi đẩy Đậu Đậu ngã. Và sau đó tôi nói với bà Đậu Đậu là bảo người nhà chuẩn bị hậu sự cho bọn họ. Mẹ Đậu Đậu trách tôi không biết thương già yếu trẻ, đầu ác nguyền rủa họ, khiến bà Đậu phải nhập viện. Mẹ chồng tôi vừa xuất viện lâu. Cả nhà tôi đều chăm sóc rất cẩn thận, không dám để mẹ làm quá sức. Nhưng ai ngờ cô gái trẻ này lại độc ác như vậy. Đậu Đậu nhà tôi thường được giáo dục rất tốt, thích giúp đỡ người khác, thường xuyên giúp người dân trong khu phố vứt rác. Ngày nào cô ấy cũng để thức ăn ở cửa. Đậu Đậu tưởng rác có lòng tốt vứt hộ. Bố của Đậu Đậu hôm qua không tức giận, đến nhà tìm cô ấy để hỏi rõ. Không ngờ cô gái này lại hung dữ như vậy, làm chân của bố Đậu Đậu bị thương. Anh ấy là lao động chính trong nhà. Như vậy bảo chúng tôi sống như thế nào đây? Bài đăng mô tả sống động như thật, nếu người không biết xem được còn tưởng tôi là kẻ xấu. Quả nhiên trong phần bình luận, hầu hết cư dân mạng đều cảm thấy bất công cho mẹ Đậu Đậu. Người phụ nữ này trông giống người, nhưng không ngờ trái tim lại ác độc như vậy. Mọi người nói xem tại sao ngày nào cũng phải đặt đồ ăn ở cửa chứ? Chắc không phải là làm loại hình kinh doanh đó chứ? Ở trên, tôi nghĩ những gì bạn nói rất hợp lý. Mọi người ơi, chúng ta mau lấy thịt người cô ta ra đi. Ai đó hãy đào ra địa chỉ của cô gái này. Tôi phải gửi vòng hoa cho cô ta. Những bình luận chửi rủa tôi ngày càng nhiều. Cũng có một vài người nghi ngờ về tính xác thực của bài đăng, nhưng rất nhanh đã chìm trong những bình luận mắng chửi tôi. Tôi không ngờ bây giờ tốc độ tìm kiếm thịt người của cư dân mạng nhanh như vậy. Chỉ vài tiếng sau, số điện thoại của tôi đã bị đào ra. Trong một thời gian, điện thoại của tôi không ngừng rung. Tôi mở ra xem mấy tin nhắn, tất cả đều là những từ hỏi thăm mẹ tôi. Lúc này bạn tôi lại gọi điện thoại cho tôi. Cậu mau xem đi, mẹ Đậu Đậu còn phát trực tiếp nữa. Tôi mở ra thì tìm thấy một tài khoản tên là mẹ Đậu Đậu đang phát trực tiếp trong phòng livestream. Mắt mẹ Đậu Đậu sưng đỏ, vẻ mặt tiều tụy. Cô ta khóc lóc than thở nói, nhiều năm như vậy, gia đình chúng tôi vốn không dễ dàng. Bây giờ đứa trẻ Đậu Đậu này đã bị dọa sợ không dám làm chuyện tốt nữa. Thỉnh thoảng con tôi sẽ khóc lớn, nói sợ chị gái đó. Mọi bình luận trong phòng livestream đều đau xót cho Đậu Đậu. Số người xem trực tuyến có hơn 10.000 người. Rất nhiều cư dân mạng đều tặng quà cho mẹ Đậu Đậu. Thật sự tôi không thể xem tiếp được nữa. Tôi cũng đã đăng ký một tài khoản livestream, yêu cầu kết nối với mẹ Đậu Đậu. Mẹ Đậu Đậu đã kết nối với tôi. Khoảnh khắc cô ấy nhìn thấy tôi, trong mắt đầy hận thù. Chào mọi người, tôi là nữ chính trong video mẹ Đậu Đậu đăng. Tên là Tiểu Bối. Tôi mỉm cười nói với mẹ Đậu Đậu, tôi kết nối với chị là có lòng tốt nhắc nhở chị một câu. Hôm nay sau khi con trai chị tan học, đừng đi xe buýt số 52. Nếu không chân trái của nó sẽ không giữ được, bởi vì nó đã ăn cơm của người chết, sẽ bị tra tấn rồi chết dần chết mòn. Mẹ Đậu nghe thấy, suýt chút không khống chế được cảm xúc của mình. Chị ta cố nén lửa giận, hít thở sâu vài hơi, run rẩy hỏi tôi, tại sao lại nguyền rủa chúng tôi như vậy? Kênh livestream của tôi cũng có rất nhiều người xem, hầu hết đều là chửi bới tôi và cả gia đình tôi. Nhiều cư dân mạng hỏi tôi, sao có thể động mồm nói đứa nhỏ như vậy? Tôi cười rồi không giải thích quá nhiều rồi tắt livestream, bởi vì tôi biết mẹ Đậu Đậu chắc chắn sẽ không nghe lời tôi. Tôi vào bếp tiếp tục chuẩn bị bữa ăn hôm nay. Nhiều năm như vậy, danh tiếng của tôi ở địa ngục ngày càng tốt hơn. Cho dù là Diêm Vương đến ăn cơm của tôi cũng phải hẹn trước xếp hàng. Tôi nhìn thời gian, gần đến lúc đám học sinh tan học. Tôi nhàn nhã cầm một gói khoai tây chiên mở kênh livestream của mẹ Đậu Đậu. Mẹ của Đậu Đậu tự đi đón con tan học. Tiểu Bối cứ nói chúng tôi ăn cơm của người chết. Bây giờ tôi phải nói với mọi người rằng cô ta đã nguyền rủa chúng tôi. Đậu Đậu ngoan ngoãn nhìn vào trong máy quay với dáng vẻ rất sợ hãi. Những lời cô ta nói thật sự đã làm Đậu Đậu sợ. Con trai thật đáng thương. Mẹ Đậu Đậu đỏ mắt sờ đầu con và nói. Điều này khiến cư dân mạng có sự đồng cảm rất lớn và rất tức giận. Nhiều người mắng tôi vì sao không chết đi, còn nói muốn xem tin tức ngày mai tôi sẽ chết. Tôi không chỉ không tức giận mà còn ăn khoai tây chiên nhanh hơn. Tôi đang chờ một trò hay xảy ra. Mẹ Đậu Đậu của Nhiên dẫn Đậu Đậu lên xe buýt số 52. Lúc này, Đậu rất lịch sự, thậm chí còn nhường chỗ cho người già. Mọi người càng tin rằng Đậu Đậu là một đứa trẻ ngoan, sẵn sàng giúp đỡ người khác. Xe buýt chạy êm ái một lúc, sau đó tài xế đột nhiên nói tại sao lại lạnh như vậy. Trong kênh livestream, trên cửa sổ xe buýt mắt thường có thể nhìn thấy được một lớp sương giá lạnh. Cư dân mạng rất nhanh cũng nhìn thấy nơi kỳ quái này. Bình luận sắp nổ tung rồi. Trên xe buýt, hơn 10 hành khách còn lại cũng bị lạnh. Có người hỏi tài xế có phải hiệu quả làm lạnh của điều hòa quá tốt không? Tài xế lắc đầu. Trước đây ai cũng chỉ phàn nàn điều hòa làm lạnh không tốt. Hơn nữa điều hòa lạnh như vậy cũng không đến mức giảm 20 độ trong thoáng chốc. Biểu cảm trên mặt mẹ Đậu Đậu có chút hoảng sợ. Đột nhiên một cư dân mạng tinh mắt hỏi, người phụ nữ mặc đồ đỏ này lên xe lúc nào vậy? Cô ấy nói xong, mọi người đều chú ý đến người phụ nữ mặc đồ đỏ này. Người phụ nữ mặc váy đỏ dài đến chân, che kín hết cả chân.
Cô ấy có mái tóc dài, cúi thấp đầu, rõ ràng người phụ nữ này rất dễ thấy. Nhưng trước đó cư dân mạng lại không phát hiện ra sự tồn tại của cô ấy. Có một cư dân mạng run rẩy nói: sao tôi cảm giác người phụ nữ này đột nhiên xuất hiện. Lời nói của anh ấy khiến mọi người đều cảm thấy có gì đó không ổn. Đúng rồi, trước đó tôi luôn xem livestream nhưng chưa từng thấy người phụ nữ này lên xe. Mọi người thấy cô ấy trông hơi giống hồn ma không? Từ này vừa nói ra, mọi người đều im lặng. Tôi nhếch mép cười, cho hay sắp diễn ra rồi. Tôi biết người phụ nữ này, tôi gọi cô ấy là chị Lệ. Chị Lệ là khách hàng cũ của tôi. Cô ấy bị chồng đánh chết. Sau khi chết, cô ấy biến thành hồn ma và cắt đầu chồng. Nhưng tôi khá thích chị ấy. Mỗi lần ai bắt nạt tôi, chị Lệ đều không buông tha cho kẻ đó. Mẹ Đậu Đậu, tôi thấy chị nên đưa Đậu Đậu xuống xe đi. Một cư dân mạng có lòng khuyên, nhưng mẹ Đậu lại kiên quyết nói người phụ nữ đó. Người phụ nữ đó nói nhảm, tôi không tin. Trên thế giới này không hề có ma. Với lại nhà chúng tôi không ăn đồ cô ta làm. Tôi cười lạnh, người phụ nữ này chỉ có cái cứng miệng. Nhưng ánh mắt của cô ta thỉnh thoảng lại hướng về chị Lệ. Rõ ràng là cô ta cũng sợ. Đột nhiên xe buýt dừng lại. Đậu Đậu đột nhiên một tiếng hét thảm thiết. Cô ta bay ra ngoài cửa sổ, rơi thẳng xuống đường. Nhưng điều quan trọng nhất là một nhánh cây dài xuyên qua mắt trái của đứa bé. Cảnh tượng đẫm máu này khiến những bình luận trong phòng livestream đều dừng lại. Mẹ Đậu Đậu phát ra một tiếng thét chói tai. Cô ta vội chạy xuống xe buýt, đi kiểm tra vết thương của Đậu Đậu. Đậu Đậu đã sớm hôn mê vì cơn đau dữ dội. Nhãn cầu mắt trái đẫm máu chắc chắn là không giữ được nữa. Livestream cũng bị ngắt vào lúc này. Nhưng trước khi tắt, tất cả cư dân mạng đều nhìn thấy người phụ nữ mặc đồ đỏ đang đứng cạnh Đậu Đậu, cúi đầu xuống, cười lạnh lùng. Ngay sau đó có cảnh sát đến tìm tôi, 2 cảnh sát trẻ, một nam và một nữ. Trong đó nam cảnh sát mặt nghiêm túc nhìn chằm chằm tôi, nói rằng: cô tiểu bối, hãy đi với chúng tôi một chuyến. Tôi gật đầu đồng ý. Sau khi đến đồn cảnh sát, tôi bị nhốt trong phòng thẩm vấn. Một người cảnh sát khá lớn, vẻ mặt lạnh lùng nhìn tôi. Tiểu bối, chúng tôi đang nghi ngờ cô liên quan đến một vụ án giết người. Tôi nghiêng đầu chớp mắt ngây thơ. Nhiều cư dân mạng đã báo cảnh sát, nói trước khi Đậu Đậu lên xe thì cô đã cảnh báo họ đừng lên xe buýt số 52. Cảnh sát già lạnh lùng nói: đúng vậy, tôi đã bảo họ đừng lên rồi mà, tại sao họ vẫn lên chứ? Cảnh sát già bỗng nghẹn lời. Điều này có nghĩa là cô biết chuyện gì sẽ xảy ra tiếp theo. Ông ấy nhạy bén nói: người phụ nữ áo đỏ mà cư dân mạng nói, có phải là kẻ giết người mà cô đã sắp xếp không? Tôi bật cười, tôi đã nói rồi, họ đã ăn cơm âm phủ thì phải trả giá. Tôi chỉ có lòng nhắc nhở họ thôi. Nhưng họ lại không tin. Cảnh sát à, tại sao ông không đi xem lại livestream? Viên cảnh sát già nhìn tôi rồi đi ra ngoài. Nhưng ngay sau đó anh ta bước vào với vẻ mặt ủ rũ. Rốt cuộc thì cô đã làm gì? Livestream phát lại, không hề có cô gái mặc váy đỏ mà cư dân mạng đã nói. Tôi vô tội nói, vì vậy, có thể là cư dân mạng là người nói dối. Người phụ nữ mặc váy đỏ này không tồn tại. Vậy hung thủ tôi thuê đến từ đâu? Sắc mặt của lão cảnh sát càng ngày càng khó coi. Lúc này một vị cảnh sát trẻ bước vào. Hắn thì thầm vài câu vào tai lão cảnh sát. Sắc mặt của hai người đều trở nên vô cùng tế nhị. Cảnh sát già quay đầu, khó tin nhìn tôi, nói rằng theo mô tả của cư dân mạng về ngoại hình của người phụ nữ đó, chúng tôi đã vẽ một bức tranh. Người phụ nữ trên bức tranh đã chết 10 năm trước rồi, là bị chồng bạo hành gia đình mà chết. Cũng chính lúc này, đèn trong phòng thẩm vấn bỗng nhiên lóe lên. Ông cảnh sát, bây giờ có thể thả tôi chưa? So với tôi nghĩ ông nên quan tâm nhiều hơn đến đứa con gái đã chết của ông. Cô ấy luôn ở trên người ông. Hỏi tại sao ông không chủ trì công đạo cho cô ấy? Gần đây vai có phải càng ngày càng đau không? Lời của tôi khiến cho sắc mặt của lão cảnh sát lập tức trở nên vô cùng khiếp sợ. Ông ấy run rẩy nói: làm sao cô biết? Tôi nhìn thấy một bé gái khoảng 6 tuổi, mặc váy trắng, để tóc ngắn, hai mí mắt khóe miệng có một nốt ruồi đen. Cảnh sát trẻ lập tức nhìn tôi chằm chằm. Cô ta đang nói nhảm, nhưng toàn thân ông cảnh sát già lại run lên. Ông ấy khom lưng như thể già đi rất nhiều tuổi. Con bé đang ở trên vai ông. Tại sao ông không bắt hung thủ thật sự đã sát hại con bé? Kẻ sát nhân thực sự là mẹ kế của con bé. Người phụ nữ này thay thuốc cho con gái ông mỗi ngày. Điều này khiến bệnh tình của con bé ngày càng nặng hơn. Con bé ghét mẹ kế đã giết mình, nhưng lại ghét sự thiếu hiểu biết của ông hơn. Đó là lý do con bé luôn theo ông, đợi đến khi ông phát hiện ra sự thật. Nhưng tiếc là dương khí trên người ông quá nặng, ngày nào cũng ra vào đồn cảnh sát nên dương khí thịnh vượng. Linh hồn của con bé sắp biến mất rồi. Tôi lắc đầu, cảm thấy thật đáng thương. Lão cảnh sát đột nhiên sụp đổ. Ông ấy tuyệt vọng che mặt bật khóc. Hóa ra là như vậy. Sau đó ông ấy như điên lên rồi lao ra ngoài. Tôi nhìn ông ấy bỏ đi. Tôi biết con gái ông ta không ghét ông ta, chỉ là muốn bên cạnh bố mình nhiều hơn chút thôi. Với lại tôi nhìn thấy khuôn mặt vị cảnh sát già. Gần đây ông ấy sẽ có một nút thắt. Linh hồn cô gái không muốn đi, để bảo vệ bố lần cuối. Vì không có bằng chứng, tôi đã được thả. Tôi về nhà và mở livestream. Rất nhiều cư dân mạng nhanh chóng đổ vào kênh livestream của tôi. Nhưng lần này thái độ của họ có chút khác biệt. Tiểu bối, đồ cô làm thật sự là cho người chết ăn sao? Trên thế giới này có ma thật sao? Nhà Đậu Đậu thật sự đã ăn đồ của cô nên bị người chết trả thù. Tôi chỉ cười và không giải thích quá nhiều. Nếu mẹ Đậu Đậu cũng đang xem livestream thì đừng để mẹ chồng cô xuất viện về nhà. Khi bà ấy xuất viện là ngày chết của bà ấy. Khi tôi nói điều này, kênh livestream bỗng náo loạn.
không bao lâu, tôi thấy mẹ Đậu Đậu lại mở live searching. Lần này cô ấy còn tiểu tụy hơn lần trước, đôi mắt sưng như của ốc chó, rõ ràng là vừa khóc. Tôi đã nhận được rất nhiều tin nhắn riêng từ cư dân mạng, nhưng không thể trả lời từng cái một. Phần thưởng của mọi người tôi cũng nhận được rồi. Cảm ơn mọi người. Đậu Đậu bây giờ vẫn chưa thoát khỏi nguy hiểm. Bác sĩ nói mắt trái của thằng bé không giữ được nữa. Mẹ Đậu Đậu khóc nấc lên, nhưng cô ấy nhanh chóng lau nước mắt, mạnh mẽ nói, nhưng những gì chúng tôi không làm, tôi sẽ không thừa nhận. Nhà chúng tôi chưa từng ăn cơm cô ấy nấu, không có là không có. Hơn nữa mẹ chồng tôi hôm nay sẽ xuất viện. Tôi tin tất cả chỉ là sự trùng hợp. Mẹ chồng tôi chắc chắn sẽ ổn. Phá vỡ tin đồn này. Rất nhiều cư dân mạng khuyên mẹ Đậu Đậu đừng để mẹ chồng xuất viện, nhưng mẹ Đậu Đậu đã quyết tâm muốn cho mẹ chồng mình xuất viện. Thành thật mà nói, tôi rất thán phục người phụ nữ này. Nhưng rồi một cảnh kịch tính xảy ra. Mẹ Đậu Đậu đến phòng bệnh của mẹ chồng. 2 ngày nay bà cụ ở bệnh viện, có béo lên chút. Nhìn thấy mẹ Đậu, bà liền hỏi cháu trai có sao không. Mẹ Đậu thở dài, mẹ xuất viện đi, mắt của Đậu Đậu còn cần rất nhiều viện phí. Có thể bà nội Đậu Đậu đã biết được chuyện của cháu từ người khác. Bà ấy biết tôi nói bà ấy xuất viện là lời tiên tri chết chóc. Biểu cảm của bà Đậu lập tức thay đổi. Bà ấy lắc đầu sao cũng không chịu xuất viện. Nhưng mẹ Đậu Đậu để phá vỡ lời tiên tri của tôi đã kéo bà Đậu ra ngoài. Bà Đậu Đậu khóc lóc suốt đường đi, la hét không muốn ra ngoài. Điều này khiến cư dân mạng ngẩn ngơ. Ta không muốn ra ngoài, ta không muốn. Rõ ràng chúng ta đã ăn món mà người phụ nữ kia làm, con còn khen ngon. Ngày nào cũng bảo Đậu Đậu đi lấy mà.